Có một khoảnh khắc rất lạ trước ngày tốt nghiệp, khi mọi người cứ hỏi tụi mình sẽ đi đâu, làm gì, sẽ trở thành ai. Nó làm mình nhớ lại vài năm trước, khi mình lần đầu bước vào môi trường đại học, mình cũng tự hỏi bản thân điều tương tự. Bạn còn nhớ những năm tháng đại học của mình bắt đầu như thế nào không? Với nhiều bạn trẻ, hành trình ấy bắt đầu bằng những băn khoăn. Mình nghĩ là lúc đó mình không biết mình thích học ngành gì và mình thực sự thích công việc gì. Chắc năm 18 tuổi mình nghĩ tới một cái cuộc sống nó rất là theo những gì mà ba mẹ mình đã bày ra cho mình trước. Đó là sẽ đi học đại học, có việc làm, và mình chỉ nghĩ gì thôi. Code ngày đêm để kiếm tiền thôi. Sau nhiều năm học, tụi mình tưởng là sẽ hiểu mình muốn làm gì. Nhưng đến lúc phải lựa chọn giữa nhiều ngã rẽ, nhiều đứa trong tụi mình mới nhận ra mình không thực sự chắc chắn điều gì làm trái tim mình rung động. Rồi khi vào Fulbright, tụi mình học cách đặt câu hỏi cho chính mình. Có khi là câu hỏi về một vấn đề ngoài xã hội. Có khi nó chỉ là tại sao mình lại sợ một thứ mình chưa từng thật sự thử. Nếu mà nhìn lại từ cấp 2 đến cấp 3 đến giờ của mình á, thì hầu hết những gì mà mình tìm hiểu là những thứ mà thiên về khoa học xã hội. Tại vì ở một phương diện nào đó thì từ trước đến nay mình khá là ngại và sợ những thứ liên quan khoa học tự nhiên. Tại cảm giác như là mình không tiếp thu được nó, cảm giác như nó khá là trừu tượng. Nhưng mà sau khi mà mình vào trường Fulbright á, thì một trong những cái lớp đầu tiên mình học á, là lớp Design System Thinking. Cái thứ mà mình rất là ngạc nhiên luôn là mình tiếp cận cái lớp Design System Thinking đó nó lại không đến từ một cái kiến thức chuyên môn hay bất cứ thứ gì mà liên quan đến kỹ thuật mà mình nghĩ đầu tiên đấy đó. Hồi đó mình được thầy Hợp Minh dạy á là Design Thinking trước, nhìn xem xung quanh bạn có những vấn đề gì và chỉ tập trung vào nó thôi. Không nhất thiết là cần một cái kiến thức khoa học tự nhiên hoặc là kiến thức kiểu phải biết sử dụng máy này, phải biết sử dụng công nghệ nọ, mà chỉ cần nhìn vào đời sống và xem là đang có vấn đề gì mà có thể cải thiện được hơn thế nữa. Đây là một cái lớp mà tụi mình học nhưng mà tất cả những kiến thức trong lớp đấy đều gắn với thực tế. Có thể nói là một startup khi mà nó đi từng những cái step. Thì trong lớp đấy tụi mình có được làm một cái dự án cuối kỳ là làm về một cái sản phẩm đề bài là tụi mình sẽ cần phải quảng bá về cái giá trị truyền thống của Việt Nam, nhưng mà bằng một cái cách mà nó tiếp cận được với lại giới trẻ. Nhóm mình được giao về một cái loại hình cụ thể là làng nghề truyền thống. Mình đã phát triển ra cái sản phẩm gọi là một cái app tên là hỏi.io. Cái app đấy nó là một cái app về giải đố và cho các bạn trẻ được cơ hội tìm hiểu về lịch sử và giá trị của những cái làng nghề truyền thống ở quanh khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Tụi mình không chỉ tương tác đơn thuần cùng một cái dự án sinh viên nữa, mà tụi mình thực sự đã launch nó ở ngoài thực địa và xem cái insight thật. Có những lớp học đã hoàn toàn thay đổi góc nhìn của mình, đem lại cho mình những trải nghiệm mới và đồng thời giúp mình nhận ra mình có thể phù hợp với những lĩnh vực mà trước giờ bản thân nghĩ sẽ không bao giờ. Mình có một cái kết luận cho mình là mình rất là thích những môn học engineering. Sau khi mà mình thử xong thì mình cảm thấy là mình rất là thích những cái môn học nào mà cho mình cơ hội được dấn thân vào làm thử, trải nghiệm thử và nhìn thấy được những thành quả mình đang tạo ra. Và nó cũng đã phá vỡ đi cái định kiến trước đây của mình là một học sinh chuyên văn và mình rất là khó để thích nghi với những môi trường này và mình không thể học những cái ngành này. Thì có cái project cuối kỳ là mình làm về một cái thuật toán gọi là Iris Corner Detection. Lúc đó mình chưa có quá nhiều khái niệm, chưa có quá nhiều hiểu biết về cái giá trị riêng đó. Nên là mình tốn chắc 2-3 tuần gì đó để mình thật sự hiểu được tại sao. Và khi mà mình đã nắm được rồi và khi mình thuyết trình trước thầy Hiếu thành công thì cảm giác là mình đã thật sự hiểu được một cái vấn đề mới, hiểu được một cái khái niệm mới mà nó quan trọng và nó có thể ứng dụng nhiều trong lộ trình học sau này của mình. Đôi khi chỉ một câu mình hiểu rồi cũng đủ để mình tin rằng mình có thể đi tiếp. Nhưng hành trình đó không dễ dàng, bởi vì tin vào một điều chưa rõ ràng cũng có nghĩa là nhiều lúc mình rất hoang mang. Tôi nghĩ rằng áp lực lớn nhất không phải bài vở mà là cái áp lực tưởng thành. Có những đêm là con tôi mất ngủ vì những cái deadline hay là bị stress vì các cái dự án, hoặc là cái ám ảnh là không biết mình có đủ giỏi để mình đi hết cái hành trình này không. Nhưng mà tôi nghĩ rằng cái Đại học Fulbright đó là cái nơi mà dạy con tôi là biết đứng dậy sau thất bại, biết hợp tác với người khác. Những năm đầu tiên đi với các bạn chỉ biết là rất là vất vả. Người ta học một ngành thôi, người ta đi vô người ta học là đã cực lắm rồi. Mình học một lúc nhiều thứ, mình mới học một cái tư duy rất là thực tế của khoa học máy tính đi, là mình phải đi qua học một cái gì đó trừu tượng hơn của xã hội học, của toán học, rồi lại quay về học một cái gì rất thực tế của tâm lý học ứng dụng. Thì cái môi trường học chị thấy các bạn được thử thách liên tục và đã rất là khó khăn. Đó là quá trình có rất nhiều sự vỡ lẽ,
Bởi vì phải trải qua nhiều lần thử rồi lại sai, phải qua rất nhiều khoảnh khắc riêng tư và cả sự cô đơn, mình mới nhận ra, hóa ra đây là điều mà mình muốn làm. Mình nhận ra là cái sức mạnh hình ảnh nó có một cái sức mạnh riêng mà nó có thể hỗ trợ hoặc là vượt ra khỏi cái sức mạnh của ngôn từ cho phép mình có thể giao tiếp được. Nhưng mà cho tới khi á, mà mình đi gap year và mình tìm hiểu sâu hơn hay là làm việc sâu hơn trong cái môi trường điện ảnh á, thì lúc đó mình lờ mờ thấy là nó đang không đúng với mình nữa. Mình có thử với lại project là làm một cái trình diễn trong cái buổi showcase của tụi mình ngày hôm đó. Cái khoảnh khắc là mình cầm một cái hộp diêm và mình quẹt một cái que diêm, và cứ mỗi lần mình quẹt một cái que diêm á, mình sẽ nhìn vào mắt của một khán giả trong cái khán phòng đó. Mình nhìn lần lượt vào mắt của từng người á, mình chưa bao giờ cảm giác mà mình thật sự sống như vậy luôn. Nhưng mà trong cái khoảnh khắc đó mình không thể miêu tả được bằng lời, nhưng mà nó tác động rất lớn với lại cái cơ thể này, và nó ám ảnh mình một thời gian rất lâu cho tới tận bây giờ luôn. Mình cảm thấy thật sự sống trong cái khoảnh khắc đó. Thì ngay khoảnh khắc đó mình biết là có vẻ đây là thứ mà mình đang tìm kiếm và muốn được tiếp tục với nó. Dẫu có những điều mình nói ra ít ai hiểu. Ví dụ nếu mà em nói với mẹ em thì cái trong một điểm ảnh thì nó sẽ thường chia ra là có chuyển màu từ màu đậm sang màu nhạt này. Thì khi đó mình những cái vùng mà có một chiều duy nhất chuyển từ mấy những cái đường thẳng mà cái ranh giới chuyển từ màu đậm sang màu nhạt thì nó sẽ được gọi là cạnh cái edge. Còn nếu mà nó có từ hai đường như vậy trở lên giao nhau từng điểm nó sẽ gọi là corner. Thì đó gọi là góc trong một bức ảnh. Điều tụi mình thực sự tìm kiếm hóa ra chẳng ở đâu xa. Nó là những điều gần gũi như gia đình, bạn bè, những điều mà tụi mình luôn nhìn thấy, cảm nhận và thôi thúc bản thân phải hành động. Em trai mình lúc mà mới vừa sinh ra thì em bị bệnh bại não. Sau này thì em gặp rất là nhiều khó khăn trong vận động, về di chuyển cũng như là về khả năng nói giao tiếp. Lúc đấy mình thấy em mình trong với khung xe, mọi di chuyển của em mình đều phụ thuộc vào khung xe hết. Nhưng mà cái khung xe nó cũng không phải được thiết kế cho người bại não cơ. Thì mình nghĩ là đây là một cơ hội gì đó để mà mình có thể là một người chị có cơ hội được đi học. Và đó là cái lý do mình bắt đầu dự án On Step đến bây giờ. Một phần mình làm, mình cảm thấy rất là vui khi mọi người đón nhận, nhưng mà mình cũng phải có những cái sự nghiêm túc và sự kỷ luật với bản thân trong đội nhóm tụi mình, làm như thế nào để chịu trách nhiệm với sản phẩm mình đã tạo ra và thực sự mang lại giá trị cho mọi người. Có lẽ Becoming bắt đầu từ lúc mình hiểu rằng kiến thức không chỉ để mình giỏi hơn mà còn giúp mình chịu trách nhiệm hơn với những điều mình đang nhìn thấy. Hiện tại khi mà có rất là nhiều vấn đề đang xảy ra trên thế giới, cái câu hỏi trong cái chuyện là làm sao mà công nghệ nó có thể giúp mình đạt được tới những cái giải pháp mà giải quyết được vấn đề một cách nhanh chóng và hiệu quả, như là cái vấn đề làm sao mà có thể cứu được cái rạn san hô trong cái bối cảnh biến đổi khí hậu. Nó đã giúp mình kiểu thực sự an tâm được trong cái chuyện đó là mình vẫn là một cái người có thể sử dụng được những cái thế mạnh của mình lớn nhất là về khoa học xã hội, nhưng mà vẫn có thể tìm hiểu được những cái liên quan đến khoa học tự nhiên. Càng gần ngày rời Fulbright, câu hỏi của tụi mình không còn là mình thích gì, mà là những gì mình biết, mình giỏi, có thể mang lại giá trị gì cho thế giới ngoài kia. Thật ra tụi mình cũng nhiều lần khiến gia đình vừa thương vừa lo vì những thứ tụi mình theo đuổi nghe lạ hoắc. Thì cái lúc mà mình quyết định chọn đi theo hướng nghệ thuật thì mình có nói với lại ba mẹ mình. Ba mẹ mình rất là bất ngờ, tại vì nhà mình không có ai theo nghệ thuật hết. Mẹ mình cũng hay khuyên mình đổi ngành, ba mình thì im lặng. Tại vì ở trong cái vai trò của ba mẹ em mong muốn mình hai điều. Thứ nhất là có một cuộc sống ổn định, và thứ hai là được hạnh phúc. Nên là đây sẽ là một cái ngành nghề, một cái lĩnh vực quá mới và hoàn toàn xa lạ với ba mẹ. Mình tin chắc là ba mẹ sẽ rất tự hào về mình, rất tự hào khi mà thấy mình nhận bằng, cũng như là thấy mình phát triển tới ngày hôm nay với những điều mà mình tin tưởng. Thật sự là chị nghe nhưng mà không có hẳn là chị sẽ hiểu rõ đâu. Nhưng mà chị hiểu rõ được là Tuấn rất là vui, Tuấn rất là hạnh phúc. Đi qua những trăn trở và dấn thân của tuổi trẻ, điều chờ đợi tụi mình ở phía trước không còn là một đáp án chung cho tất cả. Giờ đây, mỗi đứa tụi mình đã tự định nghĩa được câu trả lời riêng. Hiện tại thì em đang là Management Trainee của công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn Nestle Việt Nam. Quản lý dự án cho cuộc thi phim ngắn Inspiring Việt Nam. Mình sẽ bắt đầu công việc chính thức của mình với một vị trí là Associate Product ở Green Note thuộc tập đoàn VNG.
Mình cũng sẽ tiếp tục làm công việc về Product Development và mảng sản phẩm mình làm chủ yếu sẽ ở trong AI và AI Agent. Mình đang có offer học 2 năm thạc sĩ ở William Mary, ngành Computational Operation Research. Mình đang nghĩ tới chuyện là làm sao để có thể đưa ra được những cái giải pháp tốt hơn mà nó kết hợp rất là nhiều ý tưởng và rất là nhiều chuyên ngành khác nhau và hướng tới chuyện phát triển bền vững. 4 năm tại Fulbright không chỉ cho tụi mình một nền tảng mà quan trọng hơn là niềm tin để bước tiếp. Và giữa khoảnh khắc chia tay này, tụi mình chọn nói với nhau. Các bạn đồng khóa 2026 của mình ơi, các bạn cũng là những người gọi là chuẩn bị bước ra ngoài biển lớn. Hãy cứ thử và sai. Chúc tụi mình có thể cùng nhau Cố gắng theo đuổi được con đường mình thích. Sẽ luôn giữ được niềm tin vào bản thân mình. Class of 2026 ơi, tụi mình đã từng ở đây, đã từng cảm thấy không chắc chắn, đã từng thử, đã từng sai, đã từng rất mệt, đã từng rất vui. Và hôm nay tụi mình đang trở thành